Có nhiều người ở bên đảo viết thư cho tôi và nói rằng mỗi lần mà nhà đài họ mở cái bài biển nhớ đó thì là có người đi và mọi người ngừng làm hết để nghe tên, nghe kêu coi ai được đi, tức là đi đến những nước thứ ba đó. Và bài biển nhớ này là cái bài tôi cũng hát cũng từ năm 67. Mà không hiểu sao có nhiều bài, đa số là khi hát lại những cái bài hát này đó, có một thứ tôi cảm thấy cũ à. Có nhiều bài hát khi mỗi lần hát lên đó, mình muốn khóc, và nghe ai hát mình cũng muốn khóc nữa. Và tôi rất yêu các bạn của tôi đã hát những bài của ông Trịnh Công Sơn, nhất là giới trẻ. Tôi chỉ xin khi tôi về Việt Nam, tôi nói đừng bao giờ so sánh người này với người kia để cho người ta hát. Cũng như là có nhiều bài, nhiều người hát hay lắm, nó không phải là bài của tôi, nhưng mà tại vì tôi thích thì tôi cứ hát. Rồi ai nghe được thì nghe, mà ai không nghe được thì thôi, không ai bắt mình phải nghe cả. Cho nên tất cả những người trẻ ở đây, tôi đều năn nỉ, tôi đều nói ở bài này hay lắm, bài kia hay lắm, để hát. Bởi vì một mai chúng tôi không còn nữa, chắc chắn là sẽ có một lúc chúng tôi không còn nữa, thì những bài nhạc Việt Nam của ông Phạm Duy, của ông Cung Tiến, của ông Ngô Thụy Miên, của ông Phục, của ông An, của ông Trần Tử Thiêng, của ông Trần Đạn Từ, của ông, tất cả của các ông, ai là người sẽ hát? Hay là lúc đó chúng ta sẽ nghe nhạc Mỹ và để ngậm ngùi. Cho nên các anh chị nhớ khuyến khích những người trẻ, trẻ thì nó tốt chứ nấy, vì họ trẻ cho nên đường họ còn dài, để họ hát cho mình nghe. Một ngày nào đó khi tôi nằm ở trong viện dưỡng lão, tôi có thể mở những cái video, tôi coi lại hình ảnh tôi hát với ông Chế Linh, hát với Thanh Tuyền, hát với Quang Thành, với Bằng Kiều, hát với Jimmy. Và lúc đó tôi sẽ cười mà rơi nước mắt. Tôi mong là nghe được các anh chị hát khi tôi nằm trong viện dưỡng lão. Trời cao như bước sơn khê, ngày mai em
buồn nhịp chân bơ vơ. Ngày mai em đi, biển có bâng khuâng gọi thầm. Ngày mưa tháng nắng còn buồn, bàn tay nghe ngóng tin sáng. Ngày mai em đi, thành phố mắt lên đèn vàng. Nửa bóng xuân qua ngập ngừng, nghe trời tỏ lòng mà thương. Cái chân của mình mà dạ, đâu có ai làm, tại mình làm. Em cảm ơn bác nhiều. Dạ, dạ cảm ơn chị. Cảm ơn em. Bà bầu nói đi, mà mình nói một câu chưa? Dạ con cảm ơn cô. Em cảm ơn chị cho em hoa. Cảm ơn em. Ngày mai thì Khánh Ly sẽ có hoa dâng Đức Mẹ Long Beach và một bó thì cho chồng.